mà không phải vì đứa bé trong bụng ấy thì anh đã không cho em ra ngoài như thế rồi. Cho dù anh nói thế nào đi nữa, em cũng không đi đâu. Nếu mà em không đi ấy thì anh cũng sẽ đi theo vợ anh ấy. Chắc không ở được đâu con ơi. Để với bố về nhà ở thôi. Bố cứ đi về nhà đi bố ạ. Bố không cần phải cho con mà. Khuyên với con dâu, rồi con dâu cũng chịu về. Nhưng mà bây giờ mình không thể về được. Mình không muốn ở chung với cô ta. Thế là tí bố đi ra ngoài xem con dâu nó như thế nào. Thì con dâu đi lâu lắm rồi. Nếu thế thì tí nữa con đi cùng bố. Còn con không đi nữa. Thì con dâu đã giận như thế này thì con không đi nữa. Đi tí con dâu nó càng giận thì bố càng đi thôi.
mà con ở nhà con cũng không thấy yên tâm ấy, con muốn ra xem vợ con thế nào. Hoặc là vợ con không ở đấy thì cái nhà nó cũng hỏng hết rồi. Thì qua có càng một tí bạt thôi, còn chưa kịp làm sửa thì nên là con thấy vợ con ở đấy nên là con thấy lo. Vâng, cái thế ở con cũng lo rồi, nhưng mà con không nên đi để bố khác đi khuyên con dâu xem con tự làm. Rồi nếu mà như thế thì tí bố đi bố lựa lời nói xem vợ con có về không, chứ vợ con cứ một mình ở kia này thì hồi đấy thì vắng. Đấy bố cũng nghĩ thế, từ đấy cố gắng là không có ai nữa, chỉ có mỗi ông bác kia là ở đối diện mà cũng ở xa nữa, chỉ mỗi một mình con dâu ở cái khu đấy thì bố cũng thấy lo quá, cho nên khi bố ra xem thế là khuyên xem con dâu có về nhà không. Nếu nó khi con dâu nó về nhà thì càng tốt. Vâng, nếu mà vợ con ở đấy mà cái nhà mà trước đây không hỏng không còn được, trước vợ chồng con ở đấy thì nó còn đẹp, còn sửa được, chứ bây giờ ở đấy thì tồi tàn lắm rồi, không ai ở bao giờ nữa. Cái nhà ta bỏ lâu ta hỏng hết rồi con nhỉ. Vâng, qua con đi nóc nhà cũng thấy bay hết rồi, có mỗi một chè mỗi một đoạn nữa. Rồi thời gian mưa gió lại nhiều nữa, cái mùa gió nữa thì nhà nó cũng cú nữa thì cũng ở cao nữa, ở cái cao nữa thì gió nó nhẹ nó cả hết. Đấy con ạ, bây giờ tí con bảo xem cô gái kia nó có rời đi không. Nếu không rời đi thì bố cũng đang lo, đang nghĩ thế này là sợ là tí con dâu nó còn không về nữa, vì có cô gái thì nó ở đây. Vâng, con đang tính thế bố ạ. Con tính là bảo cô gái cô ta mang đồ về nhà cô ta đi, chứ cô ta ở đây thế này thì không ai chăm sóc được cô đấy đâu. Chứ con thấy từ những ăn cơm các kiểu nào cũng bắt bố con mình nấu, ta có chịu làm gì đâu. Mà con thấy cô gái đây ở đây thì ra này con thấy phiền lắm. Còn làm giờ con cũng thấy mệt mỏi nữa. Biết thế trước đây con đã không với vợ con đi rút đơn vừa đấy quay về nhà, chứ bây giờ đỡ phải vợ con đỡ phải bỏ đi như thế. Vâng, bố cũng nghĩ thế. Hoặc là các con đi xem là nói chuyện hay là viết đơn rồi thì cô ấy nó khác về nhà cô, nó ra viết đơn cho cô ấy về, chứ cô ấy lại đuổi đi theo lại về ở cái nhà mình. Bây giờ bảo cô ấy đi thì ấy lại cũng không chịu đi chứ, cứ ở lì trong nhà mình này thì biết làm thế nào. Thế bố cũng nghĩ thế. Nếu mà cô ấy không đi thì vợ con chắc không về đâu. Vâng, bố cũng nghĩ như thế. Bây giờ là con nói kiểu gì là xem cô gái này có về nhà cô, nếu cô gái này về nhà cô thì chắc chắn là con dâu thì khuyên con dâu phải về. Vâng, thì con cũng nói chuyện với vợ con rồi, thì vợ con cứ bảo là cô ấy ở đây thì vợ con sẽ không về đâu. Thì khi cô ấy quay về nhà cô ấy thì mai là vợ con mới về được cô. Thưa con ạ, bây giờ là bố cũng đi ra đấy xem, khuyên con dâu xem con dâu có về nhà không. Thì con ở nhà con nói khuyên cho đứa cô gái kia xem nó có về nhà không. Vâng, bố cứ đi đi. Vâng. Nhà để con thử khuyên xem cô ấy có về nhà cô ấy ở không. Vâng. Chứ ở đây thì cũng phiền lắm, con rất mệt mỏi lắm rồi. Vâng. Thế thì con cứ khuyên cô gái đấy xem nhé. Vâng, Thế là bố đi được. vâng, bố cứ đi đi. Bây giờ biết khuyên thế nào để cho cô ta đi được. Mà cô ta cứ ở lì đây thì vợ mình cũng không chịu về nữa. Nhưng mà cô ấy không đi thật thì chắc mấy nữa lại bảo mấy anh công an để can thiệp thôi, để cho cô ấy đi thôi.
Vợ anh Tư cũng ngu thật đấy. Nhà đang đẹp mà không biết ở.
tự nhiên lại bỏ đi. Đúng là chị đấy ngu thật. Em này, sau em dậy và sao em cứ ngồi ở đây xem điện thoại suốt đấy? Không đi hộ anh làm việc đi. Thì em mệt mà, em đang mang thai nữa. Sau nào ông lấy cái thai ra làm cái cớ thì em cứ ăn với ngủ này thì ai chăm cho em được. Em cũng ở đây thì em phải đi hộ làm việc phần đi. Thôi em ra ngoài nói chuyện với em một lúc đi. Thôi anh nói ở đây cũng được mà. Nói đây làm gì? Em đi ra ngoài đi. Chứ ở đây em thấy ngột ngạt lắm rồi. Đi đi. Em ngồi xuống đây đi. Thôi em ngồi ra bên kia đi. Sao em lại sang bên này làm gì? Mà anh thấy em ở đây suốt thế này cũng không ổn đâu. Hay là em dọn đồ em về nhà em đi. Sao tự nhiên lại muốn đuổi em đi? Thì anh cũng không muốn em ở đây nữa. Chứ thời gian này em ở đây thì gia đình anh xảy ra nhiều chuyện quá rồi. Thế chẳng nhẽ bây giờ anh muốn dùng bỏ hai mẹ con rồi. Không phải là anh muốn dồn bỏ em với lại con, nhưng mà vấn đề là bây giờ ấy thì gia đình anh cũng đang gặp nhiều rắc rối như thế, thì anh cũng không muốn em ở đây nữa, nên là em cũng có nhà ấy thì em về nhà em đi. Không, em không về đâu, em ở đây với em. Mà anh thấy em ở đây thì nhiều cái bất tiện lắm. Tốt nhất thì em về nhà em đi, thì vợ anh còn quay về đây ở nữa. Có bất tiện gì đâu, thì bảo chị đấy về ở không được mà. Thì em cứ ở đây này, vợ anh làm sao mà về được nữa. Vợ anh có chịu về đâu. Thì anh cũng đã khuyên vợ anh rồi thì có về, nhưng mà vợ anh không chịu về. Nên là tốt nhất thì em về nhà em đi, xong để vợ anh còn về đây ở. Không, em không về. Em ở đây, đây là anh. Sao anh nói gì em cũng không nghe thế nhỉ? Mà giờ em đang mang thai con của anh, em sẽ không rời đi đâu. Anh phải có trách nhiệm với em đấy. Lỗi này không phải là do anh đâu. Lỗi này là hoàn toàn do em đấy. Thì do em gây ra hết đấy. Nếu mà em không khiến mọi chuyện như thế thì bây giờ ấy thì em cũng không được ngồi đây như thế đâu. Qua thì anh thấy thương con nên là anh mới cho em ở đây như thế. Nhưng mà em cứ ở đây này cũng không được. Em cứ về nhà em đi. Nếu mà không phải vì đứa bé trong bụng ấy thì anh đã không cho em ra ngoài như thế rồi. Nên là em cũng đừng lấy đứa bé ra để ép buộc, ràng buộc để mà ở đây nữa. Thứ nhất thì em nên dọn đồ đi đi. Mà sao anh lại nỡ đối xử với em như thế? Mà cho dù anh nói thế nào đi nữa, em cũng không đi đâu. Em sẽ ở lại đây với anh. Thì em ở đây toàn gây rắc rối cho anh thôi. Nên là em đi về nhà em đi. Thì em thấy em có cái rắc rối gì đâu. Thời gian này em ở đây anh thấy mệt mỏi lắm rồi. Nên là anh cũng mong là em sẽ hiểu được và đi về nhà em để ở một thời gian đi.
chị đấy khác bỏ đi mà hay là anh ly hôn với chị ta đi để rồi lấy em. Em có bị làm sao đấy? Làm sao mà anh ly hôn với vợ anh được? Nếu mà không có em thì vợ chồng anh cũng đang sống hòa thuận bên nhau mà. Chứ do em cũng nên là bây giờ mọi chuyện mới rắc rối như thế đấy. Thì giờ đằng nào chị đấy cũng bỏ đi rồi. Bỏ đi thì mấy đứa anh cũng kiểu gì anh cũng sẽ đón bằng được vợ anh về thôi. Anh không cho vợ anh ở ngoài như thế đâu. Mà chả nhẽ em không bằng vợ anh à? Thì em thì là người khác chứ, vợ anh khác chứ. Làm sao mà em so được với vợ anh? Mà em có gì không bằng vợ anh chứ. Em vừa xinh đẹp này, còn vừa mang thai con của anh nữa. Chả lẽ em không bằng cô ấy à? Em nói thế mà không biết ngượng à? Em đã làm bao nhiêu điều xấu xa đối với anh rồi mà bây giờ em còn nói như thế được. Gia đình anh ấy thì cũng đã nhân nhượng với em quá rồi. Nếu mà vợ chồng anh mà không nhân nhượng ấy, thì anh đã lên báo công an để mà về đưa em lên đấy rồi, lên trại tiếp rồi. Chứ bây giờ em không ngồi đây như thế được đâu. Thì giờ anh đi báo đi, em cũng đâu có làm gì sai đâu. Thì trước đây lúc anh đi rút đơn ấy thì công an đã bảo gì? Mà anh công an đấy cũng đã nói rõ với em là không được đến làm phiền gia đình anh mà. Mà bây giờ em đến đây em ở hẳn đây thế này thì chả làm phiền là gì. Em có làm phiền đâu. Đấy là trước do gia đình anh cho em ở đây mà. Gia đình anh có đồng ý cho em ở đây lúc nào đâu. Em tự mang đồ đến chứ. Em cứ lấy con ra để trói buộc gia đình anh chứ. Mà em không biết. Em vẫn ở đây thôi. Mà chuyện của vợ anh bỏ đi ấy có liên quan gì đến em đâu. Em nói thế mà nghe được à? Nếu mà em không về đây thì vợ anh có bỏ đi như thế không? Mà vợ anh bỏ đi đâu có liên quan gì đến em đâu. Đấy là do chị đấy khác đi chứ. Em bảo không liên quan đến em. Thế em không về đây thì mọi chuyện có xảy ra đến nông nỗi này không? Thì hai người vẫn ở chung được với nhau mà. Thì vợ anh cũng đã nói rồi, vợ anh không thích ở chung với em. Nên là anh cũng không mong là em sẽ ở đây nữa. Tốt nhất là em cũng dọn đồ em xong là về nhà em đi. Để cho gia đình anh yên ổn một chút đi. Không, em sẽ không đi, em sẽ ở lại. Em lúc nào cứ khăng khăng ở đây. Ở đây em có giúp được cái gì đâu. Chỉ cây nhà anh thêm rắc rối thôi. Ô, em làm gì đây? Em ở đây. Ngồi đây làm gì? Bên kia có chỗ rộng không ngồi à? Sao em ngồi đây cơ? Mà anh à, hay là anh bỏ vợ anh đi. Thì Ừ. đằng nào chị đấy cũng bỏ đi rồi mà. Em có làm sao không đấy? Làm sao mà anh bỏ vợ anh được? Thì em nghĩ là chắc chị đấy không yêu anh nữa rồi chị đấy mới bỏ đi. Làm sao mà không yêu anh được? Chắc do em ở đây nên vợ anh mới bỏ đi chứ. Nếu mà em không ở đây làm sao mà vợ anh bỏ đi được? Thôi em ra kia ngồi đi. Không, em ngồi đây đi. Đi. Chứ em ngồi ở cạnh anh không được đâu. Đi. Chắc cứ Ra kia thích đi. bởi em ra đây ngồi nhà em ngồi đấy cũng được mà. Thì em ngồi im ở đấy xem nào, ai nói gì với em đâu. Sao cứ tự dưng sang bên này ngồi làm gì? Mà anh đợi em như thế con sợ đấy anh ạ. Em nào cũng biện cái lý do đấy là không có lý do nào khác nữa à? Thì em nói đúng mà anh đẩy mạnh tay thế con chẳng sợ. Thế bây giờ em có đi không? Nếu mà em không đi ấy thì anh cũng sẽ đi theo vợ anh đấy. Em nói rồi em sẽ không đi mà anh tỏi thì anh đi đi. Mà anh đi thế anh chẳng lẽ anh bỏ bố ở nhà một mình ạ? Thì bố cũng vẫn đang khỏe đấy, thì bố tự chăm sóc bản thân cũng được. Nếu mà anh đi ấy thì đứa con trong bụng em mà có bị làm sao ấy thì anh đừng có hối hận đấy. Thì em lúc nào em cũng lấy con ra ràng buộc như thế à? Em không có chuyện khác để nói à? Lúc nào cũng lấy con ra để ép buộc anh là thế nào? Mà anh thử nghĩ xem, nếu mà em không mang thai con của anh ấy thì làm gì bây giờ em được ngồi đây với anh như thế? Thì em lúc nào cũng lấy con ra để ép buộc anh làm cái gì? Em tự có cuộc sống của em đi chứ. Sao em cứ đến làm phiền cuộc sống của anh thế? Mà ai bảo anh ngày xưa từ chối em làm gì? Nếu mà anh không từ chối em á, bây giờ mình cũng sống hạnh phúc rồi, chứ không có vợ anh bây giờ đâu. Em nói thế mà nghe được à?
Anh đi đâu vậy? Mà chuyện cho cô ta mà ra ấy, nhìn đến là thấy tức thật. Còn rồi nó xuống đây nó ở cái nhà cũ này, thế nát hết rồi. Con dâu bây giờ để xuống ở đây à? Bố lên đây làm gì? Vâng, bố xuống đây xem nhà cửa các con. Nhà này hỏng hết rồi con ơi. Vâng, nhà này thì lâu không ở đây xong rồi gió báo làm cái món lá này hỏng hết rồi. Vâng, không người cỏ các thứ này rộng nữa. Vâng, mình không ở đây. Bố ngồi tạm ở đây này, con Vâng. đang làm cái giường mà làm chưa kịp Vâng. xong. Thì con cứ làm đi, cứ bụng bên kia đi. Qua con ngủ dưới đất, con sợ quá mà. Nó cái đất này không ngủ được đâu con ơi. Nó giường này là cái cột kia nó lại đào thấp này. Lúc nãy con đào không xuống, con không có thuồng ấy. Con không đi mượn nên là con dùng dao đào con chặt cái cây nó hay nó nữa. Nó cao một tí nó bằng cơ. Này thì nó dây xuống ghế. Mai mình lấy con tiện thôi. Này dễ kê lên. Cái chỗ này lên một tí là được. Thế con ạ, bố xuống đây đấy đi. Xem nhà cửa con như thế này thì chắc không ở được đâu con ơi. Để với bố về nhà ở thôi. Đây không ở sợ gió báo lắm. Con ở đây tạm đó bố ạ. Con lúc nào mà chồng con đuổi cô gái kia đi về nhà cô ta ở thì con mới về. Còn nếu mà cô ta vẫn còn sống ở nhà mình thì con không về đâu. Hôm nọ chồng con về đây thì con cũng đã nói với anh ấy rồi. Bảo là anh ấy phải về khuyên được cô ta đi về nhà thì con mới về, không thì con sống ở đây rồi bố ạ. Không, con cứ nghe lời bố đi, cứ về đi. Còn cái đứa con gái kia thì nó ở đấy kể nó, đứa con gái đấy nó không chịu làm đâu. Một mình công việc để cho bố khác làm bố cũng thấy mệt lắm. Bố cứ bảo cô ta hộ bố làm đi. Con cũng thấy thương bố, con cũng muốn về giúp bố nhưng mà con không thể nào mà ở chung với cô gái kia được. Đứa con gái kia nó không chịu làm đâu. Bảo nó cũng không làm đâu, nó còn bắt bố nấu cơm cho ăn nữa đấy. Mà bố cũng không nấu đâu. Thế nó bảo bố làm thì bố đừng có nấu cơm cho cô ta ăn quen bố ạ. Vâng. Con đã bảo anh Tư rồi, bảo anh ấy phải đuổi cô ta về đi. Mà anh Tư vẫn chưa đuổi cô ta về. Chắc là anh Tư thương cô ta thật rồi. Con thế thì con không về nữa. Con sửa lại cái nhà này, con ở đây thôi. Thế không phải đứa con Tư nó thương đâu. Mà cái đứa con gái đấy bố cũng đuổi nó cũng không về chứ. Nó mà ở mấy hôm. Nhưng mà con cứ về đi với bố ở trên kia hộ bố làm việc. Nuôi lợn nuôi gà thì một mình bố cũng già yếu rồi. Làm thì lại không làm được mấy rồi. Thì công việc trên nhà nó nhiều việc lắm. Bố cứ làm được bao nhiêu thì làm thôi bố ạ. Bố cứ nghỉ ngơi đi xong rồi. Có chồng con ở nhà mà, bảo anh ấy giúp bố làm. Không thì bảo cô gái kia hộ bố làm đi. Còn bây giờ con chưa về được. Lúc nào mà cô gái kia không ở nhà mình thì con sẽ về. Cô gái kia thì nhỏ bố cũng bảo rồi. Bảo đi hộ bố nuôi gà, nuôi lợn. Nhưng mà nó còn lười không đi đâu. Nó cứ ngồi thế thôi. Thế con ạ, bây giờ con cứ về với bố đi. Ở trên kia đi. Thì thấy con ở đây thì bố cũng thương con quá. Thấy con vất vả quá. Khu này đi bỏ lâu thì nó lại cỏ các thứ để rậm nữa. Con cứ theo bố về đi. Còn cái đứa con gái kia thì bố sẽ đuổi, nhưng mà không cho ở đấy đâu. Bố sẽ đuổi đi thôi. Thôi bố ạ, con không về đâu. Bây giờ con cứ sửa lại cái nhà này, con ở tạm đây đã. Mấy đứa con ở đây, con
khắc phát cái món cỏ này quang xong là nó khắc sạch sẽ. Bây giờ chẳng qua con vừa mới sửa ấy cũng chưa kịp làm cái món cỏ này quang. Bố cứ về đi xong là con sẽ thỉnh thoảng con sẽ về nhà giúp bố làm việc, thì ở đây cũng gần thôi, con sẽ chạy về hộ bố được. Chứ bây giờ bảo con về nhà sống chung với cô gái kia thì con không làm được, con không về được. Thưa con ạ, bố cũng khuyên con ấy là con cứ đi về đi. Không thì con ở thế này thì nhà này thì gió bão thì sợ lắm. Cái bạt này thì gió về nó thốc đi đấy. Đêm ngủ đây nó không ổn đâu con ạ. Không sao đâu ạ, cái mấy nữa con ở đây lâu thì con chặt cây về con lại đan phên thôi. Thôi con ạ, con cứ theo bố về đi. Con không ở đây nữa. Ở đây thấy vất vả lắm. Con bảo đan phên bây giờ cũng phải còn lên trên đồi trên núi nữa, kéo cây nó khó lắm. Thì cái bạt này thì cũng không được mấy ngày đâu. Nhưng mà chỗ này nó, cái nhà cũ này nó cũng là hẹp nữa. Là cũng không ở được đâu, không ổn đâu con ạ. Con một mình chắc ở thế này cũng được rồi bố ạ. Mấy nữa con làm cái chỗ bên ngoài sạch sẽ, không con làm bếp ở bên ngoài. Cái bạt này thì bạt của bác kia thôi, chắc là bác không dùng đến, bạt này cũng cũ rồi. Con chỉ quây tạm thôi. Thì qua con về quây tạm để con ngủ ấy. Nhưng mà con ở chỗ này thì bố ở nhà bố cũng thấy yên tĩnh tí nào cả, thấy ổn, thấy nghĩ thấy khó lắm. Vì ở cái nhà này sợ nó còn đổ đấy. Không đổ được đâu. Bố cứ về nhà yên tâm đi, bố không cần phải lo cho con đâu. Mấy nữa anh Tư mà đuổi cô ta đi thì con khác về, bố không cần phải lo đâu. Con cứ về đi là đấy, bố sẽ bảo cả Tư đấy hổ bố đuổi cái đứa cô gái kia đi thôi. Trước chồng con lên đây thì con cũng bảo anh ấy rồi, anh ấy bảo là về nhà sẽ giải quyết việc với cô gái kia, nhưng mà đến bây giờ thì anh ấy vẫn chưa đuổi cô gái kia, thì con nghĩ là con sẽ ở đây. Nên là bố cứ về đi, bố không cần phải về đây khuyên con về đâu. Con đã quyết định rồi, con sẽ ở đây. Thế thì con ở đây bố cũng thấy lo quá. Không lo đâu bố ạ, ở đây có mấy nhà xung quanh đây mà, ở dưới nhà bác kia kìa. Hôm nọ con về xin ở lại, bác kia tốt bụng lắm. Bác cho con ở, bác bảo nếu mà ở lâu thì bác mới lấy tiền. Nếu mà tối nào mà gió bão to thì con sẽ chạy sang nhà bác ngủ. Trước con vừa về chưa kịp sửa thì bác cũng bảo con cũng ngủ lại với bác một tối. Vâng, thế thì đây thằng nhà bác kia cũng xa lắm. Nếu trời mưa gió là con đi thì không kịp đâu, thấy nguy hiểm lắm. Không sao đâu bố. Thế con ở thế này thì bố cũng không thấy ổn định đâu. Và trước kia thấy đứa con Tư nó đi thì thấy cái cô gái kia nó làm hại. Thế bây giờ thì có lúc đấy là có mỗi hai bố con khác ở nhà. Bây giờ thế lại đón được cái đứa con Tư về thì con dâu nó lại, cái đứa kia nó lại mò về theo. Thì bây giờ con dâu nó lại ra ngoài này, ở đây, ở cái liều này. Bố cũng thấy thương hại con lắm, nhưng mà không biết làm thế nào được. Bây giờ phải tìm cái cách phải đuổi cái đứa cô gái kia đi cơ. Trước khi bố biết thì là bố không đón các con nữa. Bây giờ các con xuống đây thì bây giờ bố ở nhà bố cũng thấy ân hận lắm. Sao rồi bố ạ, con ở đây ở tạm thôi mà. Nếu mà anh Tư đuổi cô gái kia về thì con sẽ lại về ở với bố thôi mà. Có phải là con ở đây suốt đâu. Chẳng qua bây giờ cô gái kia nó ở nhà mình, con không thể mà ở chung với cô ta được. Con thấy khó chịu lắm. Con thả con khác ở đây một mình vất vả chút thì con cũng vẫn ở được. Còn ở với cô gái kia thì con thấy mệt mỏi lắm. Thôi con cứ về theo bố về ở nhà đi. Cô gái kia chắc chắn là nó cũng ở khoảng mấy hôm thôi. Thì chắc chắn nó cũng đi rồi. Bố đuổi nó cũng đi rồi. Với tính cách của cô ta thì cô ta sẽ không đi dễ dàng như thế đâu bố ạ. Bây giờ nếu mà chồng con mà không giải quyết rõ ràng được với cô ta thì cô ta sẽ cứ ở đấy thôi. Con ạ, con cứ theo bố về đi.
theo bố về bố sẽ bảo cái đứa cô gái kia nó đi về nhà, không thì con không chịu đựng như thế này đâu, khó khăn thế này đâu. Ở trên kia thì ở về nhà thì nó còn nhàn một tí, có nhà cửa nó ở thoải mái rồi thì gió bão cũng không sợ rồi, nhưng mà con ở thế này bố cũng lo lắm. Bố đừng khuyên con về nữa, con đã quyết định rồi. Khi nào mà cô gái kia không ở nhà mình thì bố bảo chồng con xuống đây nói chuyện với con thì con sẽ về. Bây giờ thì bố cứ về đi, con quyết định con ở đây rồi. Bố về nhà bố cũng không cần phải lo cho con đâu. Con khác sống ở đây được. Bố bảo khuyên con bảo theo bố về đi thì con cứ ở thế này là bố không biết làm thế nào được. Bố cứ đi về nhà đi bố ạ. Bố không cần phải lo cho con đâu mà. Con khác sống ở đây rồi, con ở quen rồi. Bố không cần phải lo đâu. Bố đi về nhà đi. Bố về nhà ăn uống đầy đủ vào, đừng suy nghĩ nhiều. Bố về nhà bố vợ cũng không yên ổn chứ, con đi ở thế này bố cũng không yên ổn chứ. Bây giờ bố biết con ở đây thế này là được rồi. Con ở đây nữa con khác sửa lại cái nhà này để con ở. Bố cứ về nhà đi. Nếu thế thì con ở đây thì nếu thiếu thốn cái gì là về nhà lấy đi. Thế thì không chịu đựng được như thế này đâu con ạ. Thế thì bố khuyên con cũng bảo không về thì thôi bố cũng đi về đấy. Vâng, thế bố đi về cẩn thận nhé. Vâng, Lúc nào mà cô gái kia không ở nhà mình thì con khác về. vâng. Thôi hay là con theo bố về đi. Con cũng ở thế này chịu đựng thế này được đâu. Con đi về đâu bố ạ? Bố đi về đi. Bố cứ đi về đi. Bố về đi không tính muộn đấy. Đi về đi, bố về. Con ở được mà, bố không cần phải lo đâu. Mình cũng khuyên đứa con dâu mà con dâu cũng chỉ về. Mà thấy con dâu ở thế này thấy thương quá, mà vất vả như thế làm bây giờ làm sửa lại cái này, đi chặt cây về rào cũng vất vả đấy. Mà khuyên mãi đứa con dâu cũng bảo không về. Thương bố thật đấy. Chắc là bố sẽ suy nghĩ rất là nhiều. Nhưng mà bây giờ mình không thể về được. Mình không muốn ở chung với cô ta.